Hello, xin chào toàn thể anh em thợ xe máy toàn quốc. Thì ngày hôm nay anh em mình lại gặp nhau trong một ban bệnh mới. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đến toàn thể anh em một ban bệnh về đường sạc của con Ablade 2013. Thì con này nó hiện tượng là xe thì đi bình thường, đã được một cái quán của một anh em thợ khác bảo hành hai cái bình rồi, bình mới nhưng mà trong cái tình trạng cứ đi 2 hôm là hết điện ắc quy. Thì ra quán mình kiểm tra lại thì xe thì không báo lỗi gì hết, điện sạc vào đề không báo lỗi, nhưng mà ắc quy mới thay đấy, cái bình ắc quy mới thay, nhưng mà mình sạc điện vào thì đề nổ bình thường luôn. Thì có nghĩa là cái bình của nó là vẫn rất là ngon, bình không bị sao hết. Đo điện áp sạc chỉ được điện áp bình điện, có nghĩa là mình đo cái điện áp sạc và bình ắc quy là thì không có gì hết, chỉ có cái điện áp của cái bình điện của bình ắc quy thôi. Đây các bạn xem cái điện áp 12,7 đấy, 12,7V đấy. Xe thì mình nổ xe chạy một vòng tầm khoảng 2 cây về đo điện áp bình thì tụt, có nghĩa là cái bình ắc quy này nó không được nạp điện vào sạc, không sạc có nghĩa là cái sạc, có nghĩa là cái bình này thì không được sạc điện, cho nên khi mà cái bình mình kiểm tra 12,7 đấy, về đi tập khoảng 2 cây số mình đề cũng rất nhiều lần, thì về kiểm tra điện áp bình thì lại tụt xuống còn tầm khoảng 12V5, 12V3 thôi. Thì cuối cùng kiểm tra thì thấy cái dơ le 5 chân đấy, dơ le 5 chân thì cái mạch sạc nó không thông điện áp từ ECM tới dơ le, chưa về được bình ắc quy. Có nghĩa cái điện áp sạc từ con IC nó chưa về được tới cái dơ le, từ điện áp từ cái con IC về tới dơ le nó chưa thông được vào bình ắc quy. Thì qua mình kiểm tra thì cái tiếp điểm của con dơ le trong cái mạch sạc đấy thì nó không tiếp xúc được với nhau. Thì anh em khắc phục sửa chữa thì thay cái con dơ le 5 chân vào là có điện áp sạc. Đấy, nguyên nhân thì trong cái con dơ le 5 chân này có hai mạch khởi động và mạch sạc điện. Khi mà động cơ nó nổ ấy, thì ECM điều khiển dơ le làm đóng cái tiếp điểm mạch sạc để đưa cái điện áp sạc về bình điện. Nhưng trong cái trường hợp này thì mạch tiếp điểm và cái mạch tiếp điểm mạch sạc đóng nhưng không thông với nhau, thì nó kiểu là hỏng tiếp điểm, thì dẫn đến cái tình trạng là điện tiếp điểm không đóng, thì điện sạc từ sạc về không thể vào được bình ắc quy, nên là sẽ gây ra nguyên nhân là hết điện bình. Đấy, anh em xem nhớ lưu cái ban bệnh này vào, thì trong cái trường hợp mình gặp thì mình kiểm tra cho nó dễ dàng hơn. Thì cảm ơn tất cả anh em đã xem hết cái video của mình ngày hôm nay. Anh em xem nhớ đăng ký kênh và chia sẻ giúp mình nhé, like nữa nha, chia sẻ mạnh lên cho anh em, toàn thể anh em xe máy toàn quốc đều có thể biết được những cái ban bệnh này để xử lý dễ dàng hơn, gặp những ban bệnh này thì đỡ cuống hơn. Xin cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của mình, và hẹn gặp lại anh em trong các video và ban bệnh lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả 500 anh em.